Trailer phim City Builder của Triệu Lệ Dĩnh lan truyền chóng mặt, hơn 10 triệu lượt xem trong 2 giờ, một hình mẫu lý tưởng cho thế hệ 85. Trailer phim City Builder của Triệu Lệ Dĩnh đã gây sốt trên mạng. Từ một nữ diễn viên hàng đầu trong dòng phim cổ trang trở thành người tiên phong trong dòng phim hiện thực, liệu cô có thể thoát khỏi cái mác lưu lượng truy cập? Đằng sau diễn xuất bùng nổ và doanh thu bùng nổ, tranh cãi và kỳ vọng cùng tồn tại. Liệu sự chuyển mình này là một bước đột phá cá nhân hay là khởi đầu cho một cuộc cách mạng trong ngành? Thế giới này đầy rẫy những lời bàn tán và chỉ riêng ngành giải trí cũng đủ khiến chỉ số IQ của công chúng tăng vọt. Đầu năm nay, trailer phim City Builder của Triệu Lệ Dĩnh đã ngay lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Chỉ trong vòng chưa đầy 2 giờ, nó đã đạt hơn 10 triệu lượt xem và nhanh chóng trở thành một công cụ tìm kiếm thịnh hành. Thật lòng mà nói, ngay cả buổi livestream của Dương Quý Phi cũng còn chưa thể dữ dội đến thế, huống chi là Hoa 85, nhưng danh tiếng thì vẫn là danh tiếng, và cái mác diễn viên giao thông đã đeo bám quá lâu đến nỗi ai cũng chán ngán vẻ ngoài sáo. Giống đó, câu hỏi đặt ra là liệu Triệu Lệ Dĩnh có thực sự biến sự nổi tiếng thành diễn xuất? Liệu cô ấy có thực sự có năng lực, hay chỉ là một người dẫn đầu bảng xếp hạng? Quả dưa này vẫn chưa chín hẳn, vậy nên hãy thử xem sao, tìm ra phần lõi trước khi cắn. Vâng, nồi nước dùng vừa sôi thì đã có người nhảy ra vỗ tay khen ngợi sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh. Cô từng là nữ hoàng phim cổ trang, nhan sắc lộng lẫy trong mọi vai diễn. Nhưng 2 năm trở lại đây, cô đã nói, tôi hết thời rồi, và chuyển hướng sang các chủ đề hiện thực. Những nữ diễn viên như Hà Hạnh Phúc và Từ Bán Hạ, mỗi người một túi, thật đáng chiêm ngưỡng. Vậy mà, hàng loạt nữ diễn viên hậu 85 tuổi vẫn đang loay hoay với những bộ phim cổ trang, đóng cùng một kiểu, nữ anh hùng may mắn gặp phải ông chủ độc đoán, khiến khán giả tự hỏi liệu chúng ta có thể có điều gì mới mẻ không? Ngay lúc đó, một số cư dân mạng chỉ ra rằng Triệu Lệ Dĩnh đã rời khỏi vùng an toàn của mình và bùng nổ, còn đối với những diễn viên vẫn đang mắc kẹt trong khuôn khổ cũ thì điều đó gần như khiến họ rơi nước mắt. Nhưng rồi câu hỏi đặt ra là liệu người hâm mộ phim cổ trang có thể làm theo không? Liệu các chủ đề hiện thực có thực sự trở thành hit? Liệu thành công chỉ đến từ làn sóng của Triệu Lệ Dĩnh hay cô ấy có thể thu hút cả một nhóm người vào cuộc? Bộ phim thậm chí còn chưa lên sóng, vậy ai sẽ thực sự tỏa sáng? Hãy nghĩ mà xem, lưu lượng truy cập đã là vua trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình từ lâu rồi. Với sự hậu thuẫn của ông lớn đầu tư cho những bông hoa 85 này, vô số người đang hy vọng vào một bước đột phá và một thị trường mới mẻ. Tuy nhiên, hầu hết vẫn bám lấy kịch bản cũ và khán giả hầu như không thể đếm xuể số lần nữ chính du hành thời gian và gặp gỡ một nhân vật ngây thơ, trong sáng. Lần này Triệu Lệ Dĩnh rất nghiêm túc, chỉ riêng City Builder đã khiến mọi người phải thốt lên, phim có quá nhiều kịch tính. Ánh mắt và lời thoại của cô ấy mạnh mẽ đến mức ngay cả các nhà phê bình cũng phải thốt lên. Đỉnh cao sự nghiệp, khán giả xem phim lập tức trở thành chuyên gia diễn xuất. Ngay cả những phụ nữ vùng Đông Bắc trong các nhóm nhảy vuông cũng phải thốt lên, diễn xuất của cô gái này thật cuốn hút, cô ấy còn chân thực hơn cả cô giáo lý ở tầng dưới. Nhưng cũng có rất nhiều sự hoài nghi, suy cho cùng, đây không phải lần đầu tiên các ngôi sao lưu lượng truy cập tự biến đổi bản thân. Ai mà chưa từng tuyên bố, tôi muốn trở thành một diễn viên tài năng, để rồi thất vọng. Nếu khán giả tin cô ấy thì sao? Điều đó thực sự phụ thuộc vào việc liệu cô ấy có thể thực hiện được lời hứa của mình hay không. Về giá trị thương mại, đây thực sự là một cơn sốt doanh số, đúng chất Triệu Lệ Dĩnh. Ngay sau khi ra mắt trailer phim City Builder, Givenchy đã nhanh chóng công bố cô là người phát ngôn toàn cầu cho thương hiệu mỹ phẩm của mình. Doanh số bán hàng trực tuyến tăng vọt 217% trong 24 giờ và hàng dài người xếp hàng tại các cửa hàng truyền thống. Người hâm mộ, qua điện thoại, đã thốt lên, tôi phải có phong cách giống như Inbao. Trong khi đó, các thương gia gần như phấn khích tột độ. Triệu Lệ Dĩnh táo bạo này đúng là một chuyên gia tiếp thị bán hàng thực thụ. Đây chính là sự yêu mến của cả nước, như người Đông Bắc Trung Quốc vẫn nói, cô ấy không hề khoa trương và khán giả đều nhận ra cô ấy. Có người quảng bá 8 thương hiệu một năm nhưng rồi lại quên mất thương hiệu nào họ yêu thích nhất, cuối cùng tự hủy hoại danh tiếng của mình. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không hề gian dối, hình ảnh vững chắc của cô khiến cô tự tin với bất kỳ vai diễn nào mình đảm nhận. Hãy so sánh hình ảnh của cô ấy trước công chúng, diện bộ vest trắng, tại một diễn đàn phúc lợi công cộng, cô toát lên thần thái của một chủ tịch. Chủ đề liên quan ngay lập tức thu hút 300 triệu lượt xem, khiến cư dân mạng phải thốt lên, cô chị kín đáo mà tài năng này quả thực khác biệt. Khác với những người nổi tiếng chỉ biết dựa vào trang phục kỳ quặc để thu hút sự chú ý, hôm nay trông như kẹo cầu vồng, hôm sau lại đen tuyền rực rỡ nhưng lại thiếu đi sự nghiệp vững chắc. Cô chị này không dựa vào những tìm kiếm thịnh hành để thu hút sự chú ý. Tác phẩm của cô đã giành được tất cả các giải thưởng, bao gồm cả giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Kim Ưng. Nhờ tài năng của mình,
hình ảnh của cô tự nhiên trở nên hấp dẫn hơn. Thật đau lòng, mặc dù sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh đã giúp cô trở thành tâm điểm chú ý, nhưng nó cũng gây ra nhiều tranh cãi. Cái gọi là bước đột phá, nghe có vẻ rất thú vị, nhưng nếu không thực sự biểu diễn trên sân khấu, khó mà nói liệu khán giả cuối cùng có chấp nhận nó hay không. Một số ý kiến bắt đầu nổi lên, cho rằng phim của cô ấy mà thất bại thì diễn viên giao thông vẫn cứ là diễn viên giao thông thôi. Tệ hơn nữa là một số người lo lắng rằng Triệu Lệ Dĩnh càng nổi tiếng thì nhóm 85 bông hoa càng bị phân cực. Một số người sẽ nỗ lực trau chuốt đề tài đời thực, trong khi những người khác sẽ tiếp tục chìm đắm trong làn nước nhạt nhẽo của phim thần tượng cổ trang. Kết quả là sự thèm muốn của khán giả càng được khơi dậy. Nếu không đạt được mục tiêu, họ sẽ bị chỉ trích thẳng thừng. Nhìn cái gì vậy? Nhìn cô chỉ là trò hề thôi. Tục ngữ có câu, cây cao hút gió. Trang phục hốt cơ chua của Triệu Lệ Dĩnh vẫn được sản xuất trong nước, nhưng một số người đang đào sâu tìm hiểu xem họ cố tình đóng gói chúng hay chỉ đang cố gắng đảo ngược tình thế. Ngành giải trí là một nơi tăm tối, và không ai có thể khẳng định mình hoàn toàn vô tội. Cư dân mạng là bậc thầy về quản lý thời gian, và họ có thể ngay lập tức biến bạn từ một tiên nữ thành mục tiêu bàn tán. Đó là còn chưa kể đến những hợp đồng quảng cáo của cô. Tại sao những người khác lại thất bại chỉ sau vài ngày, trong khi cô vẫn luôn hoàn hảo? Một số người đổ lỗi cho kỹ năng của đội ngũ, số khác lại đổ lỗi cho nhân cách tốt. Nhưng cũng có một lập luận phản bác đang âm thầm lan truyền. Cô nói không có scandal. Làm sao có thể như vậy? Có ai trong ngành giải trí không tuân thủ luật lệ không? Những người ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh đang tranh cãi với những người hâm mộ cuồng nhiệt của cô, tạo nên một câu chuyện mâu thuẫn. Điều then chốt và khó khăn nhất là phim truyền hình thực tế có thực sự dễ làm không? Vô số phim truyền hình thực tế đã được sản xuất trên thị trường, và vô số trong số đó đã thất bại. Khán giả từ lâu đã mắc phải hội chứng nghi ngờ diễn xuất, họ gào lên, chúng tôi cần chất lượng, không dựa vào hào quang của người nổi tiếng. Nếu cốt truyện của Kiến trúc sư thành phố kết thúc bằng một kết cục tệ hại, hoặc diễn xuất bị thổi phồng quá mức, thì giá trị của sự lột xác đầy công phu của Triệu Lệ Dĩnh sẽ ra sao? Trí nhớ của công chúng rất ngắn ngủi. Hôm nay bạn là một tiên nữ tỏa sáng, ngày mai cốt truyện sẽ bùng nổ và bạn có thể trở thành nụ cười của năm. Có người nói, cô ấy rất dũng cảm khi thực hiện màn lột xác này, nhưng cũng rất mạo hiểm. Nếu không thành công, cô ấy sẽ lại trở về vạch xuất phát. Dòng chảy ngầm bên dưới sự bình tĩnh giả tạo này có nghĩa là mọi thứ vẫn chưa được xác định, và không có gì đảm bảo rằng sẽ không có một làn sóng dư luận nào khác xảy ra. Đúng lúc mọi người nghĩ Triệu Lệ Dĩnh đã an toàn, dư luận bỗng nhiên thay đổi. Tin đồn lan truyền rằng không phải ngôi sao giao thông nào cũng có thể lột xác thành công, và hiện tượng Triệu Lệ Dĩnh này có thể không phải là chuyện thường tình. Cư dân mạng sau đó suy đoán, thời đại của vua giao thông đã qua rồi sao? Một số người đặt câu hỏi liệu cái gọi là chuyển mình này là một quyết định có chủ đích của cô, hay chỉ đơn giản là do ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình nói chung áp đặt. Trong khi nhiều bạn bè cùng trang lứa sinh sau năm 1985 hoặc được công ty nuông chiều trong những chuyện tình kỳ ảo, phim cổ trang hoặc theo dõi các chương trình tạp kỹ để thu hút sự chú ý, Triệu Lệ Dĩnh lại đang trực tiếp làm việc ngoài đời để nuôi sống gia đình, mạnh dạn đối mặt với thực tế với kịch bản trên tay. Bất ngờ, một nguồn tin nội bộ khác tiết lộ đằng sau City Builder này có thể ẩn chứa một sự chuyển mình lớn hơn của ngành công nghiệp. Đề tài hiện thực là một bài toán khó, và ai làm được sẽ trở thành một thế hệ diễn viên quyền lực mới. Giới trong ngành ngồi ở hàng ghế sau, lạc quan nói nếu Triệu Lệ Dĩnh có thể dẫn dắt một nhóm diễn viên chuyển mình, ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình sẽ thực sự được cải tổ. Nhưng vấn đề là, liệu khán giả có thực sự tin vào điều đó không? Lượng người xem đã gần cạn kiệt. Mỗi năm, khi một thần tượng mới xuất hiện, sự chú ý của mọi người vẫn bị thu hút bởi kỹ năng diễn xuất thực sự. Triệu Lệ Dĩnh đã dám chạm đến phụ nữ hạ lưu và dám kết nối với chủ đề chính thống. Đây chính là chìa khóa thành công của phòng vé và truyền miệng. Khán giả tại hiện trường phấn khích, diễn xuất có thể học được, nhưng tinh thần không lười biếng quả thực hiếm có. Vào thời điểm này, một sợi dây liên kết ngầm trong ngành đã bùng nổ. Đây không phải lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh thách thức nhận thức của công chúng. Từ vẻ đẹp thanh thoát trong Hoa Du Ký đến hình ảnh cô gái thôn quê mạnh mẽ trong Hạnh phúc vạn nhà, và cuối cùng là vai diễn mới trong Người Kiến Thành, cô liên tục sử dụng các vai diễn để xoay chuyển cuộc sống. Sự đảo ngược này rõ ràng không chỉ là một trào lưu nhất thời, nó giống như một nỗ lực kiên quyết nhằm phá vỡ cái mác nữ diễn viên nổi tiếng thông qua sự thay đổi. Cư dân mạng thốt lên, hóa ra cô ấy không chỉ vuốt màn hình, cô ấy đang thực sự diễn xuất. Có lẽ sự thay đổi này không chỉ thúc đẩy cô tiến xa hơn mà còn làm rung chuyển toàn bộ ngành công nghiệp, nhưng liệu thế giới này có thực sự hoàn hảo? Ngay cả khi cơn sốt đã lắng xuống, những vấn đề khó tránh khỏi vẫn tồn tại.
City Builder vẫn là một cú hit, các chủ đề hiện thực vốn dĩ đang bên bờ vực sụp đổ và tiêu chuẩn thẩm mỹ của khán giả đang ngày càng cao. Ngay cả Thái Tử Khôn cũng nhận xét, người hâm mộ dạo này quá cay nghiệt. Nếu Triệu Lệ Dĩnh tiến lên phía trước, nếu cốt truyện bị trì trệ hoặc các nhân vật thiếu chiều sâu, liệu cô có ngay lập tức bị chỉ trích là một bộ phim giao thông khác không? Mặc dù thị trường có vẻ bình lặng, nhưng cuộc khủng hoảng tiềm ẩn thậm chí còn lớn hơn. Các thương hiệu đầu tư, các nền tảng đặt cược vào doanh thu vé, nhưng nếu bộ phim thất bại, doanh số quảng cáo có thể giảm mạnh. Hơn nữa, cuộc tranh luận trong ngành về sự chênh lệch giữa thế hệ 85 bông hoa đang ngày càng gay gắt. Một số người nói Triệu Lệ Dĩnh là ngôi sao, còn những người khác chỉ là nhân vật phụ. Những người khác phản bác, nếu ép buộc mọi diễn viên vào chủ đề hiện thực, làm sao phim thần tượng cổ trang có thể tồn tại? Dư luận đang chia rẽ sâu sắc, sâu như sông ở Đông Bắc Trung Quốc giữa mùa đông lạnh giá. Một vài chủ đề có thể dễ dàng bị đóng băng đến chết. Chưa kể đến những trở ngại bất ngờ của thực tế, phim truyền hình hiện thực chật vật cân bằng giữa thành công phòng vé và sự phổ biến rộng rãi. Nếu không có cốt truyện sáng tạo, ngay cả những diễn viên tận tâm nhất cũng không thể cứu vãn chương trình. Khán giả vốn đã chịu tổn thương bởi một số phim thất bại thảm hại năm ngoái, giờ đây lại thích xem video ngắn hơn là phim truyền hình cao siêu. Kết quả là khoảng cách giữa tiêu chuẩn rạp chiếu và thị hiếu của công chúng ngày càng lớn. Ngành công nghiệp này đang ngày càng chia rẽ, các nhà đầu tư ưu tiên những giải pháp nhanh chóng, đạo diễn đòi hỏi tính nghệ thuật và diễn viên bị mắc kẹt giữa hai thế tiến thoái lưỡng nan này. Câu nói "tôi tin chắc" của khán giả nhanh chóng đưa mọi thứ trở về vạch xuất phát. Giống như người phụ nữ vùng Đông Bắc mắng người bán rau ở chợ, sao giá khoai tây của anh vẫn y như năm ngoái, có gì mới không? Logic này cũng đúng với ngành giải trí. Liệu Triệu Lệ Dĩnh có thực sự tạo nên bước chuyển mình với City Builder hay chỉ là một trang giấy trong dòng người ứ động? Vẫn còn phải chờ xem. Không ai có thể đoán trước được những biến động của thị trường hay sự hỗn loạn của dư luận. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh lần này thật sự táo bạo. Gọi cô ấy là ngôi sao giao thông ư? Cô ấy ngay lập tức hóa thân thành một phụ nữ hạ lưu. Diễn xuất của cô ấy thật đáng kinh ngạc. Gọi cô ấy là mỹ nhân ư? Nhưng chỉ cần cô ấy khoác lên mình bộ vest trắng, một diễn đàn phúc lợi công cộng đã thu hút 300 triệu lượt xem. Ai bảo cô ấy không thể mang đến điều gì đó mới mẻ? Nhưng nghĩ lại, nếu hành động nhỏ này có thể khuấy động cả ngành thì chúng ta đang đánh giá thấp ngành giải trí. Ai mới thực sự có thể được coi là một hình mẫu hoàn hảo thời nay? Vỏ bọc của một người nổi tiếng còn bền hơn cả một chiếc túi ni lông ngoài chợ. Bạn nghĩ danh tiếng của mình hôm nay vẫn vững, nhưng ngày mai cốt truyện lại trở nên rối ren và bạn bị chỉ trích vì những thiếu sót. Vấn đề cốt lõi nằm ở việc liệu cô ấy có thể mang đến một tác phẩm cuối cùng vững chắc hay không. Nếu không, dù cô ấy có nhấn mạnh đến việc chuyển đổi và không lười biếng đến đâu, nếu một chương trình thất bại, mọi người vẫn sẽ nói, ngôi sao giao thông vẫn là ngôi sao giao thông. Đừng vội khen ngợi cô ấy. Điều quan trọng là hãy chờ xem chương trình mới của cô ấy ra mắt. Vậy, hãy cùng đặt câu hỏi, liệu sự nổi tiếng của City Builder có thực sự thay đổi được cả những diễn viên giao thông đó không? Nói cách khác, sự chuyển mình này là một thành công của diễn xuất hay một chiến thắng tiếp thị? Bạn có thực sự tin rằng Triệu Lệ Dĩnh có thể đưa Hoa Hoa, tên gọi phổ biến, lên một tầm cao mới, hay bạn nghĩ cô ấy chỉ là một hiện tượng tạo ra giao thông khác? Nào, hãy cùng tranh luận trong phần bình luận, chúng ta không ngại bất đồng quan điểm và cũng không ngại mỉa mai khi nói chuyện nghiêm túc. Điều gì tạo nên một diễn viên giỏi? Bạn có ý tưởng rõ ràng không?